Chào anh em, lại là mình Hùng Đắc đây. Thế là hết Tết rồi anh em ạ. Mới tuần trước thôi, mình còn đang nghe tiếng chim hót ở quê, mà giờ đây đã phải nghe tiếng còi xe inh ỏi và quay cuồng với công việc rồi. Trước mắt một cái, tuần làm việc đầu tiên cũng qua luôn. Không biết tuần vừa rồi của anh em thế nào nhỉ? Mình cá là cái dư vị ngày Tết nó vẫn còn đâu đó trong đầu chúng ta, đúng không? Nhưng mà cái cảm giác sốc nhiệt ấy, cái cảm giác bị ném ngược trở lại với cốt với những buổi meeting kéo dài lê thê, thực sự là nó làm mình thấy hơi ngộp một tí. Không biết có ai giống mình không? Thỉnh thoảng ngồi giữa văn phòng nhìn ra ngoài đường người người hối hả, mà đầu óc mình thì vẫn đang ở quê, vẫn còn đang nhớ cái nắng ấm, nhớ cái cảm giác thong dong, chẳng cần phải nghĩ gì về deadline cả. Thì đấy, chính cái sự khác biệt một trời một vực này nó mới tạo ra một cú sốc nhiệt về tâm lý, kiểu như mình đang từ một trạng thái siêu thư giãn, không phải lo nghĩ gì cả, đùng một cái bị quẳng trở lại guồng quay áp lực cao. Cái cảm giác nó y hệt như là một cái máy tính cũ ấy, để lâu không dùng, giờ bật lên thì quả chip nó cứ kêu rè rè, rồi bộ nhớ thì cứ quay tít, loát mãi chả xong cái context công việc của năm cũ. Mà kể cho anh em nghe chuyện này. Sáng thứ Hai vừa rồi ấy, mình để ý có một cậu junior trong team. Cậu ấy ngồi thẫn thờ, mắt cứ nhìn xa xăm vào cái màn hình ID trắng xóa cả tiếng đồng hồ luôn. Mình mới lại vỗ vai hỏi: "Sao đấy em? Task đầu năm khoai quá à?" Cậu ấy giật mình, cười gượng một cái rồi nói nhỏ: "Dạ không anh, em đang xem thử giỗ tổ năm nay rơi vào thứ mấy." Đấy, anh em thấy không? Cái hành động mà đi tìm ngày nghỉ lễ tiếp theo ngay khi vừa hết Tết ấy, nó không hẳn là lười biếng đâu. Ai mà chẳng từng làm thế, đúng không nào? Với kinh nghiệm của một người đi làm cũng lâu năm rồi, thì mình thấy đây nó giống như một cái cơ chế tự vệ tâm lý vậy. Khi mà thực tại nó ngột ngạt quá, thì bộ não mình buộc phải tìm một cái hòn đảo xanh ở tương lai, một cái đích để bám vào, để tự nhủ rằng cố lên, sắp được nghỉ nữa rồi. Anh em mình làm IT thì chắc nghe nhiều về cái gọi là flow state rồi nhỉ? Cái đà làm việc ấy. Nghe thì có vẻ hay ho, người ta thần thánh hóa nó lắm. Nhưng mà có một sự thật phũ phàng là cái đà đấy nó cực kỳ mong manh dễ vỡ. Và 10 ngày nghỉ Tết, nó chính là một cái nhát chém ngọt sớt, chém đít phăng cái đà đấy luôn. Kể cả là senior hay intern thì cũng đều là con người cả thôi. Ai cũng bị ảnh hưởng bởi cái sự gián đoạn này hết. Và chính cái điều này nó dẫn đến một cái nghịch lý rất là oái oăm. Đó là chúng ta cảm thấy mình giống hệt như một viên pin chỉ còn đúng 1%, dù vừa mới được sạc no nê bằng 10 ngày nghỉ. Tại sao lại thế nhỉ? Là bởi vì chúng ta mệt vì cái sự tương phản, mệt vì phải gồng mình lên để tỏ ra là chuyên nghiệp đầu năm. Ai cũng sợ bị sếp, bị đồng nghiệp đánh giá là uể oải, nên là cứ thế, ép bản thân phải chạy 100% công suất ngay lập tức. Nhưng mà anh em ơi, các cụ nói rồi, cố quá thì thành quá cố. Cứ ép mình vào cái khuôn năng suất ngay lập tức thế này ấy, thì chỉ có kiệt sức thôi. Và cái đống code mà mình viết ra trong cái trạng thái đấy á, nói thật, nó là một thảm họa logic, là một cục nợ cho những anh em maintain sau này, một cái mớ hỗn độn mà ai nhìn vào cũng muốn né. Vậy thì câu hỏi là làm thế nào để thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn này đây? Làm sao để không bị cháy máy ngay trong tháng đầu năm? Thay vì cứ dằn vặt bản thân, ok, chúng ta hãy thử một chiến thuật mới. Đó là chinh phục một vùng đất mới để yêu lại công việc cũ. Nghe lạ đúng không? Nhưng đây là một cách tiếp cận sẽ giúp chúng ta nhìn mọi thứ dưới một góc độ tươi mới hơn hẳn. Cái chiến lược này nó đơn giản lắm. Vấn đề không phải là làm ít đi, mà là làm một cái gì đó hoàn toàn mới, song song với công việc hiện tại. Coi nó như là một cuộc phiêu lưu nhỏ của riêng mình vậy. Thử nghĩ mà xem, chúng ta chán là vì sự lặp đi lặp lại. Cho nên, việc khám phá một cái gì đó mới mẻ sẽ phá vỡ cái sự nhàm chán đấy, và nó sẽ nạp lại năng lượng cho chúng ta. Đây, ví dụ thực tế luôn nhá. Như mình này, một ông dev quen mặt với JavaScript rồi, thì dạo này mình đang dành ra khoảng 30 phút mỗi ngày để mò mẫm về Rust. Hay giả sử có anh em nào là backend Java đã quá quen thuộc với Spring Boot rồi, thì sao không thử ngoại tình một tí với một công nghệ khác xem sao? Cái cảm giác khi mà mình chạy được cái dòng Hello World đầu tiên của một ngôn ngữ mới, nó phê lắm anh em ạ. Nó tạo ra một luồng năng lượng cực kỳ mạnh mẽ. Nó đánh thức cái bản năng thợ săn, cái bản năng chinh phục vốn có trong mỗi anh em dev chúng ta. Và nó khiến mình cảm thấy, mình đang thực sự tiến bộ. Và khi mà mình cảm thấy bản thân đang tiến hóa, đang giỏi lên từng ngày ấy, thì tự nhiên, cái thích thịt bắp cũ kỹ kia nó bỗng trở nên nhỏ bé và dễ xử lý hơn hẳn. Đây mới là cái cốt lõi này. Chúng ta không đi làm chỉ để gõ phím thuê. Chúng ta đi làm là để trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Tháng Giêng sắp hết rồi anh em ạ. Đừng để viên pin của mình nó cạn kiệt chỉ vì mình cứ đứng yên một chỗ. Hãy thử tự sạc đầy nó bằng chính cái sự tò mò của những ngày đầu mình mới chập chững bước vào ngành xem sao. Cái việc tra lịch nghỉ lễ nó không phải để trốn chạy đâu, mà đôi khi nó là để nhắc nhở bản thân mình rằng mình làm việc là để sống một cuộc đời có ý nghĩa, chứ không phải là để biến mình thành một cái vòng lặp vô tận. Thế còn anh em thì sao? Cái món đồ chơi công nghệ nào mà anh em định chinh phục trong năm nay? Hay là có khóa học nào đã mua từ năm ngoái mà giờ vẫn đang đắp chiếu không? Cứ chia sẻ ở phần bình luận bên dưới nhé. Mình sẽ đọc hết đấy và chúng ta sẽ cùng nhau lên kế hoạch cày cuốc để vượt qua cái giai đoạn hậu Tết này.
Chúc anh em một tháng mới thật nhiều cảm hứng. Mình là Hùng Đất và hẹn gặp lại trong chuyện Dev đi làm lần sau. Chào anh em.